trong mưa gió biết nói vỗ về. Bàn tay nào đưa em trong lần vui, còn những tiếng chim non thì thầm cho ngày tháng ưu phiền em quên. Tiếng hát bay trên hàng phố bâng khuâng, chiều đông đưa những bước chân đau mòn. Chợt nghe mùa thu bay trên trời không còn ai giữa mênh mông đời mình. Nỗi đau mù lấp trên tuổi thơ. Phố vẫn hoang vu. Hay quá. Rồi trong mưa gió biết ai vỗ về. Bàn tay nào đưa em trong lần vui, bằng những tiếng chim non thì thầm cho ngày tháng ưu phiền em quên. Tình trong cơn ngủ mê rồi phai trên hàng mi, chợt khi mình nhớ về mộng thành mây bay đi, còn gì trên đôi tay nên thầm hơn dỗi mình cho tình càng thêm say. Ai ạ? Xin hỏi ca sĩ nào ạ? Hay quá. Hay quá. Còn khuya mới đoán được ạ. Không bao giờ đoán được. Giờ em cũng chỉ biết đoán được không nè. Thì bây giờ này quay lại những cái lúc nãy tụi anh nói cho em đi. Ở đây hai người ở dưới này có thể đoán được, chứ là Quốc Thiên là Lâm Vĩ Dạ đoán được rồi, dù chưa ở bậc đạ, còn Dũng chắc khó. Em chắc khó nè, nhưng mà bộ đồ xuất sắc lắm em. Trời ơi đẹp quá. Trời ơi. Xoay vòng cái nè, xoay vòng cái nè. Trời ơi. Trời ơi. Xây ít thôi. Xây ít thôi, xây nhiều rỡ hộp nào đền hộp nấy. Vòng eo 56 nha. Cũng cao lắm em. Cao. Cho em hỏi bên đó là mình có gặp nhau lần nào chưa ta? Chắc chưa. Chắc chưa là chưa chắc á. Không biết có gặp chưa đó. Cho thời gian suy nghĩ để hỏi câu gì. Mời nhân vật bí ẩn mở mặt nạ đi ạ. Đậu tháo hết rồi. Chị ơi. Ơi. Chị có gia đình chưa? Chưa, có con rồi. Thì chưa có chồng mà. Đúng rồi, hợp lý. Người này có một cái nhận diện rất là rõ ràng, đó là cái lúm đồng tiền đấy. Má lúm đồng tiền. Ca sĩ mà có má lúm đồng tiền thì bao nhiêu đi. Mà nghệ sĩ ưu tú nữa. Nghệ sĩ ưu tú luôn ha. Nghệ sĩ ưu tú luôn em ơi. Nữ nghệ sĩ ưu tú có má lúm đồng tiền gồm có những ai? Chị Quế Trân nè. Đó, em biết. Có một người nữa nhưng mà em không dám nói tên nữa này. Kim Tử Long. À, nam nghệ sĩ. Lộn. Anh Long là nam nghệ sĩ. Em đã gặp người này rồi trong một chương trình, mà cái tên chương trình đó có một chữ, đó là chữ tình. Trời ơi, vậy quá dễ rồi. Biết không? Không, thật ra thì khi mà nghe cái giọng là em cũng đã nghi ngờ là người này rồi. Ai vậy? Vậy em đoán luôn đi ha. Đoán luôn đi ạ. Tôi mời em á, em đoán được tôi kêu em bằng anh hai liền á. Có phải chị Nguyễn Phương Anh không ta? Trời ơi.
rồi. Dạo này trên mạng có một cái từ trend là chị hai đó nha. Hồi xưa là thi tiếng hát truyền hình xong là chị đi siết cho anh Lý Bằng á. Hay đúng không? Cung thủ. Bắn cung đó. Chị là cái tiết mục mà giỏi nhất của chị là uống người về phía trước, hai cái chân bắn cung bẻ bóng. Bẻ bóng bóng không chị? Hai cái chân bắn cung luôn. Hai cái chân bắn cung bẻ bóng bóng á. Thiệt mà. Làm như bên Thái Lan. Sao mọi người làm em mong lung quá ta, hình này đúng là em mấy đoán chương được trình rồi đó. là hot không? Thì đó, thêm cái dữ liệu đấy cho em đó. Còn nếu em quả quyết thì mình đoán thôi. Lắm đồng tiền nè. Thôi em nghĩ là chắc em sẽ đoán luôn. Ai? Chị Nguyễn Phương Anh. Trời ơi. Hát nhạc. Xin mời. Tiếng hát bay trên hàng phố bâng khuâng, chiều đông đưa những bước chân đầu mòn. Chợt nghe mùa thu bay trên trời không còn ai giữa mênh mông đời, nỗi đau vùi lấp trên tuổi thơ. Phố vẫn hoang vu từ lúc em đi, chờ trong mưa gió biết nói vỗ về. Bàn tay nào đưa em trong lần vui, còn những tiếng chim non thì thầm cho ngày tháng ưu phiền em quên. Tình trong tình trong tình trong giọt phai trên hàng mi. Chợt khi mình nhớ về Mộng thành mây bay đi, còn gì trên đôi tay nên thầm hờn dối mình cho tình càng thêm say. tiếng hát ru em còn nổi trên môi. Kéo thầm tên nhau. Trời ơi. Bỏ tay nồng nhiệt ạ. Vâng, và đây chính là chị Nguyễn Phương Anh. Như vậy là ông Vĩnh Quang sau nhiều gợi ý rất đơn giản mà không nhận ra nghệ sĩ Cát Tường.